Tiếp nữa bạn ơi, các bạn ơi. Tiếp nữa, giờ tôi nhiệm vụ tôi hát 25 bản mỗi ngày. Ngày bài thứ bảy chủ nhật thì 50 bản đó các bạn. Nghe thật một tấy á. Sai lầm con đường xưa em đi về miền Tây này, giọt buồn không tên. Chỉ đời to thì giọt buồn không tên. Ca mấy nhà bản nhạc xưa các bạn. Vậy đó, theo một chương vừa hả? Kết nấu được theo một chương vừa đó, cũng có chịu. Thôi về miền Tây đi các bạn ơi, về miền Tây đi. Về miền Tây nha, chia hai đoạn luôn. Tăng lên theo. Nhỏ lên. Giờ gì vừa á. Vậy cho tôi nghe nhạc mới nhỏ à. Miền Cần Thơ gạo trắng nước trong, vui niềm vui ấm no cuộc sống. Miền Đồng Tháp ruộng lúa mênh mông, yêu tình yêu thắm duyên mặn nồng. Ai qua Tiền Giang xuống Phà Mỹ Thuận, ai đi Hậu Giang đến Bắc Cần Thơ, đi về Minh Hải hay đi về Kiên Giang, đi về Sa Đéc hay là về An Giang. Miền Tây ơi giữa lúa miền Nam hai mùa mưa nắng. Miền Tây ơi sông nước Kiều Long chính nhánh phù sa. Đất lành khắp chốn nở hoa, dung bồi mạch sông mượt mà mỗi hè. Dần trăng lên theo bước chân đi, qua đường quê mấy nhịp cầu tre. Hàng cây xanh in bóng nghiêng che, quanh vườn ao đốm khuya lập lè. Ai đi miền xa nhớ về quê nhà, thương con đường xưa bến cố miền Tây. Tiếng người cười giọng nói trong có tình thân thương, câu hò câu hát nghe dạt dào quê hương. Rồi, tập 1 rồi đó các bạn.